đôi giày này được sản xuất năm 2022 và được sản xuất vào tuần thứ 7. Xin chào anh em. Chào mừng anh em quay trở lại với kênh review giày của Gazano. Hôm nay chúng ta sẽ đến với những đôi giày LV. Giày Louis Vuitton là một trong những cái biểu tượng về thời trang cũng như là biểu tượng về quyền lực, nhất là tại những nước châu Á và Việt Nam chúng ta nói chung. Thì những cái đôi giày LV này có rất nhiều người muốn sở hữu và không phải ai cũng có đủ tiền để bỏ ra từ 25 cho đến 30 triệu để sở hữu một đôi giày mới. Hôm nay Phong Đinh sẽ cùng anh em bật mí những mật mã nằm sau những dòng cốt của những đôi giày Louis Vuitton. Thì chúng ta sẽ xem nó là size bao nhiêu, độ rộng chân như thế nào, sản xuất tại đâu và nhất là năm sản xuất của đôi giày. Trên mỗi một đôi giày Louis Vuitton thì chúng ta sẽ luôn tìm thấy một dòng mã code ở bên cạnh thân giày, như dòng mã code ở đây M61/2 ND 0117. Vậy cái ý nghĩa của những cái ký tự này là như thế nào? Đầu tiên, chúng ta sẽ tìm thấy size của đôi giày là 61/2, nó sẽ tương đương với 39 và 40. Và sau đó chúng ta sẽ nhìn thấy một chữ M. Ở đây thì có thể là M hoặc L, bởi vì Louis Vuitton thì sẽ căn cứ vào chữ M hay là L thì để sản xuất cái độ rộng của cái phần mũi giày này. Ví dụ như M thì chúng ta sẽ rộng như này, còn nếu mà L thì cái phần mũi giày nó có thể rộng hơn một xíu để giúp cho những cái người có cái bàn chân, phần mu đằng trước này nó rộng hơn để nó phù hợp hơn. Đó. Còn cái nước sản xuất sẽ được quy định ở hai cái ký tự tiếp theo, đó là ví dụ như ở đôi giày là ND thì nó sẽ là Italy, hoặc là như đôi giày này các bạn có nhìn thấy chữ là sau chữ M là chữ FA thì đây cũng là ký tự sản xuất tại Italy. Còn với 4 số cuối này sẽ là thời gian sản xuất của đôi giày này. Ví dụ như 0272 thì nếu mà chúng ta đọc bình thường thì chúng ta sẽ không thể thấy được cái thông tin gì, nhưng chúng ta sẽ ghép 07, có nghĩa là cái tuần thứ 7 của năm 2022. Số 2 và 2 ở vị trí số 2 và số 4 này sẽ là năm sản xuất, có nghĩa là đôi giày này được sản xuất năm 2022 và được sản xuất vào tuần thứ 7. Nếu chúng ta phiên dịch ra thì tuần thứ 7 nó sẽ rơi vào khoảng tháng 2 năm 2022. Khi mà chúng ta đọc thông số trên những cái đôi giày này thì chúng ta có thể biết được luôn. Thứ nhất là chúng ta sẽ biết về size giày. Thứ hai là chúng ta sẽ biết về độ rộng của mũi giày qua chữ M hoặc chữ L. Hai ký tự tiếp theo chúng ta sẽ biết về nơi sản xuất. Nó sẽ có 3 nơi sản xuất chính của những đôi giày Louis Vuitton. Một là tại Pháp, 2 là tại Ý và 3 là tại Tây Ban Nha. Và 4 số cuối cùng ở trong cái dãy số sẽ là tuần sản xuất và năm sản xuất của những đôi giày. Vậy đôi giày của bạn đang có thông số như nào? Comment cho mình biết ở phía dưới này nhé.